Xin chào quý vị. Hôm nay kênh YouTube Trẻ Tự Nhiên tiếp tục giới thiệu chủ đề sức khỏe, điều trị các bệnh thường gặp bằng phương pháp y học cổ truyền kết hợp y học hiện đại. Rất mong quý vị theo dõi và ủng hộ kênh bằng cách nhấn nút đăng ký kênh, like và chia sẻ cho mọi người cùng xem. Cảm ơn quý vị nhiều. Sau đây mời quý vị tiếp tục xem video. Xin chào. Xin chào các bạn. Hôm nay Trẻ Tự Nhiên xin giới thiệu với các bạn một bộ tài liệu hướng dẫn chẩn đoán và điều trị bệnh theo y học cổ truyền kết hợp y học cổ truyền với y học hiện đại theo quyết định số 5013 quyết định Bộ Y tế ngày 01 tháng 12 năm 2020 của Bộ Y tế. Trong video này xin giới thiệu với các bạn bệnh mài đai. Mài đai là một bệnh lý da liễu thường gặp và được xếp vào chứng ẩn chẩn, phân chẩn, khấu của y học cổ truyền. Bệnh có bản chất là phản ứng của máu mạch trên da và các yếu tố khác nhau gây nên phù cấp hoặc mãn tính ở vùng trung bì. Bệnh do nhiều nguyên nhân khác nhau gây ra, dễ nhận biết nhưng rất khó tìm ra nguyên nhân chính xác trên cùng một người bệnh. Có thể có nhiều căn nguyên gây ra bệnh mài đai cùng kết hợp cơ chế bệnh phức tạp, đa số thông qua kháng thể IgA, trong đó có vai trò quan trọng của chất trung gian hóa học nhất là histamine. Chẩn đoán xác định chủ yếu dựa vào tổn thương cơ bản trên da là các sẩn phù. Các sẩn phù kích thước to nhỏ khác nhau xuất hiện ở bất kỳ vùng da nào của cơ thể. Sẩn phù hơi nổi cao trên mặt da, màu sắc hơi đỏ hoặc nhạt hơn vàng. Vùng da xung quanh, kích thước và hình dáng các mảng sẩn thay đổi nhanh chóng, xuất hiện nhanh, mất đi nhanh theo tiến triển. Mài đai chia làm hai loại: mài đai cấp là phản ứng tức thì xảy ra trong vòng 24 giờ, có thể kéo dài 6 tuần. Mài đai mạn là mài đai tồn tại trên 6 tuần, cận lâm sàng, giúp chẩn đoán căn nguyên gây bệnh như là bít test và bát test. Đối với dị nguyên nghi ngờ, xét nghiệm máu có tăng số lượng bạch cầu, ái toan gợi ý bệnh dị ứng hoặc do ký sinh trùng, số lượng bạch cầu giảm trong HLA sinh thiết da. Nếu mài đai kéo dài giúp xác định viêm máu mạch, xác định định lượng kháng nguyên hoặc hiệu loại IgA theo công thức Maslach. Nguyên nhân và cơ chế sinh bệnh theo y học cổ truyền: tiên thiên bắt tốc, do bẩm sinh không đầy đủ tà khí dễ xâm nhập mà phát bệnh. Ngoại tà xâm nhập, vệ khí không cố được biểu nên ngạo ngoại tà, đặc biệt là phong hàn, phong nhiệt xâm nhập và tắc trở ở bì phu mà phát bệnh. Ăn uống không đúng, do ăn uống nhiều đồ hải sản, đồ cay nóng dẫn tới công năng tỳ vị bị ảnh hưởng, thấp nhiệt nội sinh mà quá phong nhiệt, hay do ăn uống không sạch làm trùng tích lại ở tỳ vị, lâu ngày sinh thấp nhiệt mà ảnh hưởng tới bì phu. Tình trí nội thương, do tình trí tổn thương dẫn tới âm dương, mất thăng bằng, danh vệ không điều hòa mà phát bệnh. Khí huyết hư nhược, do mắc bệnh lâu ngày hay do bản chất hư nhược hoặc xung nhâm không điều hòa dẫn tới khí huyết hư. Khí hư không cố được biểu thừa cơ tà mà khí xâm nhập, huyết hư làm hư nhiệt sinh phong, bị phu không được nuôi dưỡng mà sinh bệnh. Các thể lâm sàng và điều trị bằng y học cổ truyền. Với mẫu thể lâm sàng tùy từng tình trạng bệnh lý của người bệnh, thầy thuốc kê đơn bài thuốc cổ phương, bài thuốc đấu pháp lập phương, bài thuốc nghiệm phương để gia giảm thành phần khối lượng các vị thuốc cổ truyền, hoặc kê đơn các thành phần thuốc cổ truyền, thuốc dược liệu cho phù hợp với chẩn đoán. Thể phong hàn, triệu chứng sẩn phù màu trắng, gặp gió lạnh thì nặng lên, trường ấm thấy đỡ, không khớp, lưỡi nhợt, rêu trắng mỏng, mạch phù khẩn. Chẩn đoán bất cương, biểu thực hàn, chẩn đoán nguyên nhân ngoại nhân phong hàn.
Pháp điều trị sơ phong tán hàn, điều hòa danh về. Phương điều trị bằng thuốc uống trăm, bổ phương quế chi thân, thương hàn luận, quế chi 8g, bạch tuộc 12g, sinh khương 12g, chích cam thảo 6g, đại táo 12g. Sát uống ngày một thân, chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương, tập đơn thuốc 5 châm cứu. Quế chi 8g, phù bình 12g, phạm pháp 12g, cương tạm 8g, kinh giới 12g, sinh khương 8g, tự tô 12g, cam thảo 6g. Sắc uống ngày một thân, chia làm 2 lần. Thuốc dùng ngoài: lá dương sát lấy nước rửa nơi có mài đai hoặc lá khế. Lá kinh giới giả nát đắp lây tổn thương, đun nước uống hoặc tắm hàng ngày. Hoặc các bài thuốc xong, các bài thuốc dùng ngoài của các cơ sở khám chữa bệnh đã được cấp thẩm quyền phê duyệt. Điều trị không dùng thuốc: châm, công thức: huyệt, phong bì, khúc trì, phong môn, ôn lưu, hợp cốc, huyết hải, cách du, cân du, phi dương, tâm ăn, âm giao. Liệu trình: châm 30 phút trên lần trên ngày cho tới khi hết triệu chứng. Cách châm: châm tả, sử dụng kỹ thuật hầu châm hoặc điện châm. Cứu: có thể sử dụng điếu ngải cứu 15 đến 30 phút trên lần trên ngày. Các huyệt như trên. Cái chỉ theo công thức huyệt trên, mỗi lần cái chỉ có tác dụng từ 7 đến 14 ngày sau thời gian tự tiêu chỉ đến khám lại để có chỉ định thực hiện liệu trình tiếp theo. Thể phong nhiệt triệu chứng: sẵn phù màu đỏ tươi, ngứa dữ dội, có thể kèm theo ngứa nóng, phát sốt, sợ nóng, hầu họng sưng đau, gặp nóng, bệnh nặng thêm, rêu lưỡi, vàng mỏng, mạch phù sát. Chẩn đoán bất cương, biểu thực nhiệt, chẩn đoán nguyên nhân, ngoại nhân phong nhiệt. Pháp điều trị sơ phong thanh nhiệt: phương điều trị bằng thuốc uống trăm, của phương ngăn kiều tán hay là còn gọi là ống bệnh, điều bệnh. Kim năng hoa 16g, bạc hà 8g, liên kiều 16g, đạm đậu xị 12g, kinh giác 12g, đạm trúc diệp 12g, cắt cánh 12g, cam thảo 6g, ngưu bằng tử 12g. Sắc uống ngày một thân, chia 2 lần. Đấu pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị. Nghiệm phương, tập đơn thuốc 5 châm cứu. Xài đất 12g, cá đầu ngựa 12g, cỏ mằng trầu 12g, kim ngân hoa 12g, thổ phục linh 12g. Sắc uống ngày một thân, chia 2 lần. Thuốc dùng ngoài như trên. Điều trị không dùng thuốc: châm, công thức huyệt, phong trì, khúc trì, phong môn, đại trì, hợp cốc, huyết hải, cách du, cân du, tâm âm giao. Liệu trình 30 phút trên lần trên ngày cho tới khi hết triệu chứng. Cách châm: châm tả, sử dụng kỹ thuật hầu châm hoặc điện châm. Cái chỉ theo công thức huyệt trên, mỗi lần cái chỉ có tác dụng 7 đến 14 ngày sau thời gian tự tiêu của chỉ đến khám lại để có điều chỉnh chỉ định thực hiện các liệu trình tiếp theo. Thể huyết hư phong táo: triệu chứng bệnh tái đi tái lại, tổn thương có màu trắng sau trưa hoặc về đêm thì nặng thêm, kèm theo mệt mỏi, sắc mặt không tươi nhuận, lưỡi hồng nhạt, rêu trắng mỏng, mạch tế nhược. Chẩn đoán bất cương, biểu lý tương kim hư. Chẩn đoán nguyên nhân: bất nội ngoại nhân, nội thương. Pháp điều trị: tư âm nhuận huyết, giải độc. Phương điều trị bằng thuốc. Đối pháp lập phương, lựa chọn các vị thuốc thuộc các nhóm thuốc theo pháp điều trị của phương. Tiêu phong tán, y tông kim giám. Kinh giới 12g, thuyền thoái 4g, phàm phong 12g, ngưu bằng tử 12g, đương quy 12g, thạch cao 12g, sinh địa 12g, tri mẫu 10g, khổ sâm cho lá 12g, cam thảo 6g, thương trục 8g. Sắc uống ngày một thân, chia làm 2 lần. Nghiệm phương: tập đơn thuốc 5 châm cứu. Sinh địa 12g, hà thủ ô 12g, huyết dụ lá 12g, kinh giới 12g, bạch thực 12g, cá đầu ngựa 12g, cam thảo 6g. Sắc ngày một thân, chia làm 2 lần. Thuốc dùng ngoài như trên. Điều trị không dùng thuốc: châm tả các huyệt, phong trì, phong môn, khúc trì, ôn lưu, hợp cốc, phi dương. Châm bổ các huyệt, huyết hải, cách du, cân du, tâm âm giao.
liệu trình 330 phút trên lần trên ngày, cách châm, hầu châm hoặc điện châm các huyệt. Cái chỉ theo công thức huyệt như trên, mỗi lần cái chỉ có tác dụng từ 7 đến 14 ngày. Sau thời gian tự tiêu của chị đến khám lại đều có chỉ định thực hiện các liệu trình tiếp theo. Kết hợp điều trị y học hiện đại, nguyên tắc điều trị xác định loại bỏ nguyên nhân gây dị ứng, tránh tiếp xúc lại với dị nguyên gây dị ứng. Điều trị cụ thể: điều trị nguyên nhân, tránh tiếp xúc với dị nguyên gây dị ứng, giải mẫn cảm với dị nguyên gây dị ứng. Điều trị triệu chứng: tùy từng trường hợp bệnh có thể chọn các nhóm thuốc sau: kháng histamine, corticoid, phòng bệnh, tránh tiếp xúc với dị nguyên nghi ngờ gây mài đay như thuốc, hóa chất, thức ăn, lông động vật, hạn chế ghẻ, chà sát mạnh trên da, tránh ánh sáng mặt trời trực tiếp, mặc quần áo cô tông nhẹ nhàng vừa vặn, tránh các hoạt động nặng hoặc nguyên nhân gây ra mồ hôi, nghỉ ngơi và giảm các stress. Video tiếp theo sẽ giới thiệu với các bạn chữa bệnh mài đay hay còn gọi là ẩn chặn. Video tiếp theo mời các bạn xem cách chữa bệnh bí đái cơ nang hay còn gọi là lông bé. Nếu các bạn thấy video này hữu ích, xin hãy nhấn nút like, chia sẻ và đăng ký. Trẻ Tự Nhiên xin chân thành cảm ơn.